Hi, xin chào các bạn. Mình là Thu Hậu, sinh ra và lớn lên tại một vùng quê miền biển. Và hiện tại mình đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Và mình là một cô gái Gen Z gặt hái được nhiều nỗi sợ. Sợ trải nghiệm, sợ làm sai, sợ bị đánh giá, sợ bị hiểu lầm, sợ thua bạn bè đồng trang lứa, vân vân mây mây nhiều lắm. Rồi bỗng một ngày có người gõ đầu mình hỏi: sợ nhiều vậy có thông minh hơn không? Có bình an hơn không? Và đặc biệt có hạnh phúc hơn trong những nỗi sợ ấy không? Cái mình mới sao mình không thử quên đi những cái nỗi sợ đó một lần? Chắc cũng không đến nỗi bay màu đâu. Và rồi mình quyết định thay đổi. Mình chọn bước vào hành trình vượt qua những nỗi sợ đó. Đến hiện tại mình cũng đã đi được một đoạn rồi. Cũng còn hơi sợ nhưng mà cũng không đáng sợ như mình nghĩ, mà mình còn thấy cực kỳ thú vị. Với mong ước vượt qua nhiều nỗi sợ vô hình, mình đã chọn tham gia một nhóm giới trẻ. Và nhóm mình chọn đồng hành đó là nhóm giới trẻ Thừa Sai Chu Quốc Thế Sài Gòn. Mình biết đến nhóm qua một người em giới thiệu. Nhóm sinh hoạt tại đền Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp Kỳ Đồng. Sau khi tham gia nhóm được một thời gian, mình thấy mình đã cởi mở hơn, bất ngại giao tiếp, và mình có gan thử những điều mà trước giờ mình luôn sợ sai nữa. Hôm nay mời các bạn đi cùng mình một đoạn trên hành trình vượt qua những nỗi sợ vô hình kia nha. Mình sẽ dẫn các bạn tham gia một chuyến bác ái Giáng sinh tại giáo xứ Hòa Sơn ở Ninh Thuận cùng nhóm giới trẻ Thừa Sai tụi mình. Tụi mình xuất phát lúc 11 giờ rưỡi. Mời các bạn lên xe và let's go! Tụi mình đã đến nơi, bây giờ là 5 giờ 30. Từ Sài Gòn đến đây là khoảng 6 tiếng. Nhiệt độ hiện tại chỉ có 15 độ thôi các bạn. Xuống xe lạnh mà tịnh cả người luôn á. Lạnh quá à mọi người ơi. Rất là lạnh luôn á. Bên trong nhà thờ mình thấy đang có thánh lễ, nhưng mình thấy giáo dân tham dự cũng thưa thớt, không đông lắm. Hỏi ra mới biết phần là do giáo dân ở trong các làng xa nhà thờ. Mà lễ sáng sớm, trời còn tối thui, cộng thêm trời lạnh cóng nên là họ không tiện ra đây đi lễ. Thường họ sẽ đi lễ vào chiều tối thứ Bảy và sáng Chủ nhật. Tụi mình vận chuyển đồ xuống xe, sau đó vào nhận phòng, cất ba lô đồ đạc, vệ sinh cá nhân để chuẩn bị ra ăn sáng. Cho các bạn ngắm bình minh một chút nè. Trời ơi, nó đẹp gì đâu luôn. Quá tuyệt vời để bắt đầu một ngày mới. Chuyến bác ái Giáng sinh lần này được tổ chức tại giáo xứ Hòa Sơn, xã Hòa Sơn, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận, thuộc giáo hạt Ninh Sơn, giáo phận Nha Trang. Nhà thờ được khánh thành và cúng hiến vào ngày 5 tháng 9, 2019. Nơi đây là vùng sâu, vùng xa, gần rừng núi, đất đai cằn cỗi và có nhiều hoàn cảnh khó khăn. Ăn sáng xong, tụi mình tập trung bắt tay vào làm việc. Chuyến bác ái Giáng sinh lần này, tụi mình chuẩn bị khoảng hơn 300 phần quà. Các phần quà này sẽ được gửi đến những gia đình có hoàn cảnh khó khăn xung quanh giáo xứ. Tụi mình đang phân phát quà, chia quà vô thành từng phần, sau đó tụi mình sẽ di chuyển vô trong làng. Các bạn cùng xếp quà với tụi mình nhé. Tụi mình xúm lại mỗi người một khâu. Người soạn gạo, người soạn dầu ăn, người soạn sữa, người soạn mắm muối. Ai cũng có công ăn chuyện làm hết á. Phần quà thường là các nhu yếu phẩm nè các bạn. Phân chia quà hộ gia đình xong thì tụi mình tiếp tục phân chia quà cho các em thiếu nhi. Lần này sẽ có hơn 400 phần quà gửi đến các em. Quà cho các em thường là bút, tập, sữa và bánh snack. Soạn quà xong thì tụi mình chia ra 2 tốp. Một tốp gồm 10 nhóm nhỏ để đi thăm các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn xung quanh giáo xứ. Và một tốp sẽ ở lại giáo xứ phát quà cho các hộ gia đình từ vùng sâu vùng xa ra. Mình nằm trong tốp 1 và được chia vào nhóm 1. Mình sẽ đi thăm các gia đình xung quanh giáo xứ. Let's go, let's go. Bây giờ tụi mình sẽ đi thăm làng. Các bạn cùng theo chân tụi mình nha. Bây giờ mà tụi mình hay chạy theo xe đi. Xuyến Chi. Sai, Xuyến Chi là cái mà 5 cánh kia kìa. Này họ xích lợn đấy. Mọi người ăn men cùng tụi mình nha. Chua mày dốt mà. Mày dốt đó. Chua quá. Mày về ngâm được đó. Ăn xong dốt luôn đúng rồi. Dốt đó. Ăn xong dốt luôn. Nhóm mình đi thăm 10 gia đình cách giáo xứ khoảng 300 mét. Cả gia đình Công giáo và không Công giáo. Theo như mình biết, ở đây đa phần là đồng bào Rắc Lai. Đồng bào Rắc Lai có khoảng 80.000 người trên cả tỉnh Ninh Thuận, sinh sống chủ yếu ở các huyện Ninh Sơn, Bắc Ái và Thuận Bắc. Về quan hệ gia đình thì người Rắc Lai theo chế độ mẫu hệ,
người vợ quyết định những công việc lớn, con gái sinh ra thường là mang họ mẹ. Vì là vùng sâu, vùng xa, rừng núi bao quanh, nên là cuộc sống của người dân nơi đây phụ thuộc chủ yếu là vào nương rẫy, trồng trọt, chăn nuôi gia súc. Và đó cũng là thách thức lớn cho nhiều hộ gia đình nơi đây, đặc biệt là những người ở độ tuổi thành niên. Như các bạn biết thì trồng trọt sẽ tùy vào mùa màng chứ không xuyên suốt năm, công việc không ổn định, tình trạng thiếu việc làm ở độ tuổi thành niên cao, nên họ bắt buộc phải đi làm xa để tìm một công việc ổn định hơn, giúp họ trang trải cuộc sống của chính họ cũng như là phụ giúp gia đình. Chị, tụi em là bên giáo xứ, bên cha xứ á, thì tụi em trên Sài Gòn xuống có phần quà mừng lễ Giáng sinh đến gia đình chị. Thì chúc mừng lễ Giáng sinh đến gia đình chị. Cảm ơn chị. Dạ, nhiều sức khỏe. Dạ. Thì cũng có ít đồ thôi, quan trọng là tấm lòng tới chia vui mừng Chúa Giáng sinh. Dạ, cảm ơn mấy chị nha. Dạ. Danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha trị đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho gửi đến ông bà cô chú những lời hỏi thăm, lời động viên cũng như vài câu kinh, lời chúc mừng Chúa Giáng sinh đến gia đình ông bà cô chú. Sau khi thăm các hộ gia đình xong thì tụi mình di chuyển về lại giáo xứ. Mà đi thẳng về thì quá là bình thường, nên là tụi mình chọn vừa đi vừa hái hoa bắt bướm. Táo. Táo nè. Táo tà. Còn cái táo chua. Cái táo bự kia lại còn táo. Cho chị chơi với. Ai bác. Đi vô nhà Quỳnh nó có mình Quỳnh ở nhà, có nguyên buồng dừa luôn. Bây giờ mà Quỳnh cho có là trái, Quỳnh chọn chị Hậu Quỳnh cho. Em nhìn kìa, em nhìn kìa. 2, 3. Trời ơi. Về đến giáo xứ là 10 giờ hơn, nghỉ ngơi một xíu thì tụi mình tiếp tục chia ra 2 nhóm. Một nhóm tập cừ điệu và một nhóm cắt phiếu trò chơi. Tập cừ điệu và cắt phiếu trò chơi đều dành cho các hoạt động vào ngày mai. Ngày mai tụi mình sẽ tổ chức các chạm chơi và ăn uống cho các em thiếu nhi nơi đây. Thường những chuyến bác ái của tụi mình đều hướng đến 2 nhóm chính. Một là các gia đình có hoàn cảnh khó khăn và 2 là các em thiếu nhi. Vì đối với tụi mình, các em ở vùng sâu, vùng xa thiệt thòi hơn rất nhiều, nên là tụi mình muốn đem đến cho các em nhiều tiếng cười và nhiều niềm vui nhất có thể. Tập cười điệu vài bài xong thì cũng đến giờ ăn cơm trưa. Các dì các cô ở đây đã giúp nấu ăn các bữa cho tụi mình. Ăn xong tụi mình sẽ không đi ngủ mà sẽ có một hoạt động đặc biệt. Đó chính là cùng nhau lên đường đi tắm biển. 12 giờ tụi mình lên đường di chuyển đến biển Bình Sơn. Từ giáo xứ Hòa Sơn đến bãi biển Bình Sơn tầm 40 cây. Tụi mình mất khoảng 45 phút để di chuyển đến đó. Đến đây chắc sẽ có bạn thắc mắc tại sao chuyến bác ái mà lại có hoạt động đi biển đúng không? Ngoài những lúc làm việc cùng nhau, tụi mình cũng cần những giây phút vui chơi cùng nhau để gắn kết hơn, hiểu nhau hơn. Vì thật ra tụi mình cũng chỉ là những con người tứ phương xa lạ, không điểm chung, nhiều khác biệt. Và cho các bạn xem, đây là cách tụi mình chọn để hiểu nhau hơn nè. Vui chơi đã đời xong, nhóm mình chụp vài tấm ảnh kỷ niệm tại đây rồi lên xe đi về. Trên đường về tụi mình có ghé thăm nhà ông bà cố một chút. Ông bà cố của cha phụ tá giới trẻ trước đây của nhóm mình. Hiện tại cha đang học tại Roma. 5 giờ hơn tụi mình về đến giáo xứ, tranh thủ vệ sinh cá nhân để chuẩn bị tham dự thánh lễ lúc 6 giờ. Lễ xong tụi mình cùng nhau ăn tối, bữa tối hôm nay đặc biệt hơn một chút. Và đặc biệt hơn nữa là tụi mình được chơi lều trại cùng nhau. Vui chơi, hát hò, nhảy nhót cùng nhau. Với mình thì đây là khoảnh khắc không dễ tìm thấy trong cuộc sống hối hả và nhiều lo lắng ngày nay. Nhảy đi không à. Đúng rồi, nhảy đi không đó. Lúa đã à. Lúa đã con xem à. Xin em đừng qua vùng cô. Nhảy đi. Té đầu rồi đâu mưa đâu mưa nữa đây. Nhịp em là mây trên không. Đi theo bóng mây.
đời. You take me higher, cha luôn dìu đôi chân con, ngày đàn con này chót cao. Chào buổi sáng các bạn. Mình thức dậy lúc 5 giờ để vệ sinh cá nhân. Mình nghe nói trạm ẩm thực đã dậy từ lúc 3 giờ sáng để nấu ăn cho các em thiếu nhi. Mình thuộc trạm trò chơi nên là dậy muộn hơn một chút. Vệ sinh cá nhân xong thì tụi mình tranh thủ ăn sáng để còn ra set up trạm trò chơi cho kịp. Vì 7 giờ tụi mình sẽ có thánh lễ. À, để nói nhỏ các bạn nghe cái này, mình thuộc trạm chơi 1. Các thành viên trong trạm mình giỏi lắm luôn. Ăn sáng xong ra thấy các bạn set up xong hết trơn rồi. Mình chỉ việc ra bơm thêm bong bóng để trang trí trạm cho màu mè lên thôi. Tụi mình chuẩn bị xong hết cũng vừa kịp đến giờ lễ. Thánh lễ bắt đầu lúc 7 giờ. Đây cũng là thánh lễ dành cho các em thiếu nhi. Thiếu nhi ở đây khoảng hơn 200 em. Mình thấy các em tham dự thánh lễ xuất sắc lắm. Đáp to, hát to, ngoan lắm luôn á các bạn. Lễ xong, chị trưởng với chị của tụi mình đại diện lên giới thiệu nhóm và giao lưu với các em một chút. À, các bạn nhớ hôm qua tụi mình có tập cừ điệu không? Đến lúc tụi mình được thể hiện rồi nè. Tụi mình lên nhảy để khuấy động không khí tưng bừng lên, cho các em giãn cơ giãn khớp trước khi bắt đầu các trạm chơi. Khởi động xong thì cha cũng lên công bố khai mạc trạm chơi. Và đúng 8 giờ 15, các trạm chơi bắt đầu mở cửa đón các em. Lần này tụi mình đón khoảng 400 em thiếu nhi, cả công giáo và ngoài công giáo. Tụi mình có tất cả 6 trạm, 5 trạm trò chơi và 1 trạm ẩm thực. Về các trạm trò chơi, thường tụi mình sẽ chọn những trò chơi mà các em ở mọi độ tuổi đều có thể chơi hết mình. Và trên hết là đảm bảo an toàn cho các em. Tụi mình luôn muốn chọn trò chơi nào mà đem lại nhiều tiếng cười nhất cho các em. Thấy các em vui là tụi mình cũng thấy hạnh phúc, vui lây luôn, không còn biết mệt là gì. Ngoài 5 trạm trò chơi, tụi mình còn có 1 trạm ẩm thực. Trạm ẩm thực có mì Ý, cá viên chiên và trà tắc cho các em. Tụi mình vừa muốn các em được vui chơi, vừa muốn các em được ăn no nê. Song song các trạm chơi thì tụi mình cũng chia ra một nhóm để phát quà cho những ông bà cô chú có hoàn cảnh khó khăn ở trong các làng ra. Sau gần 2 tiếng thì các em cũng đã chơi hết tất cả các trạm chơi và cũng đã ăn uống no nê. Nhưng mà chương trình chưa kết thúc ở đó, vẫn còn một phần nữa. Các bạn nhớ sáng hôm qua tụi mình có phân chia quà cho các em thiếu nhi không? Các phần quà đó giờ tụi mình sẽ gửi đến cho các em. Dù chỉ là một vài món quà nhỏ thôi nhưng mà tụi mình hy vọng các em sẽ vui và cũng hy vọng một phần nào đó để lại một kỷ niệm thiệt đẹp trong tuổi thơ của các em. Phát quà cho các em xong, giờ tụi mình cũng tranh thủ chạy đi phá đảo các trò chơi. Trò đâu, làm trò đi. Trò đâu? Trời ơi, cái nãy giờ như anh cười. Một phút vừa lên Chí Minh. Sai. Sai. Biểu tượng của mắt cô trong tin mừng là gì? Là gì? Là gì? Ban phục vụ. Là gì? Ban phục vụ. Là gì? Là gì? Là gì? Là gì? Là gì? Trong 4 thánh. Không, Biểu tượng. Biểu tượng. Con người. Đây. Sạm mới chứ. Thôi, Thôi, thua thôi, không có quà. Không quà. Không quà. Sai, buông cái tay ra anh mới hạ con dê xuống. Trời ơi, cái gì mà đổ ra ngoài vậy? Quà của mấy con nè. Quá dễ với chúng tôi. Đây, quà của mấy con. Thôi không được đánh. Quá dễ. Chưa được lên chứ. Để nó còn sao vậy? Chị ơi cái này. Rồi xuống. Rồi thôi. Thôi cái như thế luôn không? Đây luôn đúng không? Ôi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Và đó là chuyến bác ái Giáng sinh của Giới Trẻ Thừa Sai tụi mình. Các bạn thấy có thú vị không? Mình thì mình thấy cực kỳ ý nghĩa và thú vị. Và tụi mình luôn biết ơn và trân trọng nhà dòng, quý cha và quý mạnh thường quân đã luôn yêu thương, đồng hành, dẫn dắt giới trẻ tụi mình đi trên hành trình củng cố đức tin cũng như là phát triển bản thân. Nhờ các ngài mà giới trẻ tụi mình mới có một chuyến bác ái Giáng sinh cực kỳ ý nghĩa như thế này. Và đó cũng là một đoạn nhỏ trên hành trình vượt qua những nỗi sợ của mình. Dù mình đi hơi chậm nhưng mà mình thấy mình đã thay đổi tích cực hơn rất nhiều. Mình học được cách thấu hiểu thay vì xét đoán, học được cách trao đi mà không mong cầu nhận lại. Mình đã mạnh dạn hơn, dám bắt chuyện với người lạ, dám hỏi những điều mình thắc mắc, dám chia sẻ những cảm xúc, những tâm tư của bản thân, và dám thử sức ở những việc mà trước đây mình chưa từng làm vì sợ làm sai, làm không tốt. Những nỗi sợ vô hình đó thật ra cũng không đáng sợ lắm đâu nè các bạn. Nếu các bạn có mong ước vượt qua nhiều nỗi sợ như mình thì các bạn hãy cứ can đảm lên, vững tin và vững bước trên hành trình đó. Mình sẽ cầu nguyện cho các bạn. Và bây giờ xin chào tạm biệt các bạn. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem chiếc vlog không ngắn, hơi dài này của mình. Các bạn nhớ để lại comment cho mình biết cảm nghĩ của các bạn sau khi xem xong video này nha. Bye bye!